phải chờ đi chứ khăn chọp lại ăn chuột chọp mà sao sao mà bật nhau đấy tê mãi chuột đấy chẳng phê nhỏ đáy á hôm nay là mình mua ăn bật chốt chuột đấy đây sập cái đạo miền chuối rồi lùi chuột tiền mà lùi chuột nó có tốc tắc tiết mà ngay và chọp ngày bảo chọp ôi hộp bia mắt đó